Thay vì chúng ta chỉ được một cái lệnh lãi duy nhất ở cái điểm A này, chúng ta lãi được 1 đồng, thì chúng ta đến những cái điểm B này, những cái điểm C này chúng ta sẽ lãi được 0.5, nhưng lãi được 0.3, thì tổng ở đây chúng ta sẽ lãi được là 1.8. Thay vì chúng ta chỉ vào một cái entry duy nhất ở cái điểm 1 như thường lệ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh em Forex, mình là Minh. Trong video này mình giới thiệu cho mọi người về nhồi lệnh. Thì trước khi chúng ta bắt đầu video này, có một cái lưu ý nhỏ của mình cho mọi người, đó là gì? Video này không phải dành cho những cái bạn trader mới khi bước chân vào thị trường, bởi vì khi mà các bạn sử dụng cái phương pháp này sai cách thì nó sẽ mang lại cái mức rủi ro cho các bạn rất là cao. Nhưng nếu mà một khi các bạn là những cái trader có kinh nghiệm và các bạn áp dụng được những cái kiến thức trong video này một cách hợp lý, một cách phù hợp, thì nó sẽ giúp gia tăng tài sản của các bạn là x5, x10 cái lệnh đó lên. Và với mình đã đánh một cái tài khoản cũng nhỏ thôi, và mình đã x10, x5 được cái tài khoản của mình. Thì cái video khá là dài thì mình chia thành 2 phần. Trong cái bài ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người về những cái nội dung cơ bản, cũng như là cách chúng ta nhồi lệnh như thế nào để chúng ta đạt được cái hiệu quả nó cao nhất. Và trong cái video tiếp sau thì chúng ta sẽ trên thực chiến sẽ xem trên tài khoản của mình là mình đã nhồi lệnh như thế nào và mình đã làm như thế nào để mình x5, x10 cái tài khoản của mình lên, đúng không ạ? Chúng ta sẽ bắt đầu video chúng ta ngay sau đây. Trước khi chúng ta bắt đầu video thì mình nhắc lại cho mọi người, đó là gì? Với em Forex thì chúng ta vẫn đang có một cái mức bonus đối với những cái thành viên mới khi chúng ta tham gia vào thị trường Forex là 100% cái số tiền nạp ban đầu của mọi người. Và cái cách hướng dẫn và cũng như cách đăng ký thì mình đã để ở bên dưới những cái video ở trên phần miêu tả như trên màn hình mọi người đã thấy. Mọi người chỉ cần bấm vào đó và chúng ta có cái hướng dẫn rất là chi tiết của mình là đăng ký ở link nào và nhập cái mã giới thiệu ra làm sao để chúng ta nhận được mức bonus này, cũng như là toàn bộ những cái thông tin chi tiết là về bonus là làm như thế nào, sử dụng bonus ra làm sao, đúng không ạ? Và chúc mọi người giao dịch thành công trên thị trường, và chúng ta sẽ bắt đầu video chúng ta ngay sau đây. Để bắt đầu chúng ta cần phải hiểu được là tại sao chúng ta lại gọi là nhồi lệnh, và cái phương pháp này nếu chúng ta đặt một cái tên cho nó thì mình nghĩ cái tên phù hợp nhất cho nó sẽ là một cái phương pháp về kim tự tháp hay là phương pháp về bậc thang đó. Thì chúng ta cần phải biết được là cái chiến thuật này nó như thế nào. Thì nó là một cái dạng giao dịch phân tích kỹ thuật xuôi theo cái dòng chảy của xu hướng. Tức là khi mà mọi người đã dự đoán được cái xu hướng, là dự đoán được cái xu hướng đấy là xu hướng tăng hay là xu hướng giảm thì sao? Thì nếu mà xu hướng tăng thì chúng ta sẽ, sau khi chúng ta vào cái lệnh buy đầu tiên, chúng ta sẽ sau đấy chúng ta sẽ vào những cái lệnh buy tiếp theo, lệnh buy thứ hai, lệnh buy thứ ba, và ngược lại. Nếu mà chúng ta xác định được đây là một cái xu hướng giảm thì chúng ta có thể là sau cái lệnh sell đầu tiên chúng ta có thể vào cái lệnh sell thứ hai, sell thứ ba. Thì cái việc này chúng ta cần làm để nó mang lại cái giá trị gì, là nó sẽ giúp chúng ta tối ưu hóa được cái lợi nhuận và chúng ta giảm thiểu bớt được cái rủi ro. Đến đây thì cái câu hỏi của mọi người đặt ra cho mình biết chắc là tại sao nhồi lệnh nó sẽ giúp cho mọi người tối ưu hóa được lợi nhuận và giảm thiểu rủi ro, đúng không ạ? Vì thường mọi người hay nghe nói là nhồi lệnh một cái gì đó rất là nguy hiểm và rất là sai, nhưng mình sẽ nói cho mọi người biết tại sao nó sẽ có giá trị khi nó đúng, và tại sao khi mọi người dùng cái phương pháp này sai thì nó sẽ mang lại cái rủi ro rất cao. Ví dụ nếu mà mọi người đang vào một cái lệnh buy khi mà lúc đó mọi người cảm thấy ok, thị trường đang chạy và đang có khả năng sẽ đi lên, thì mọi người vào cái lệnh buy. Nhưng ngay sau đấy mọi người vào cái lệnh buy ví dụ ở điểm A này, nhưng ngay sau đấy giá này đi ngược xuống như này, thì tiếp sau đó mọi người nhớ lại nhưng mà điểm B thì sẽ điểm lên đó. Thì ok, đây cũng là một cách nhồi lệnh, nhưng nó không phải là cách nhồi lệnh mà mình đang nói đến trong cái video này, và nó không phải là cách nhồi lệnh theo cái gọi là theo cái quan điểm cũng như là theo cái phương pháp đánh của mình. Bởi vì đây nó sẽ gọi là một hình thức là nhồi lệnh khi mà giá đang đi ngược theo xu hướng các bạn dự đoán. Thì chắc chắn rồi, mình đã nói rất là nhiều lần trong cái vấn đề là nếu mà giá đi ngược thì chúng ta có thể chúng ta sẽ chấp nhận chúng ta stop loss, còn hơn chúng ta cứ buy hoặc là sell mặc dù nó đang đi ngược lại thì nó sẽ rất là mệt mỏi và sẽ tốn của bạn rất là nhiều tiền, và cái tài khoản của bạn nó sẽ cháy nhanh hơn rất là nhiều. Còn đây mình đang nói là khi mà các bạn vào cái điểm buy ở điểm A này, xong sau đấy giá nó đi lên đến điểm B và giá lên đến điểm C, thì ở những cái điểm B và điểm C nó sẽ mở ra cho mọi người những cái cơ hội mới, là mở ra những entry mới theo cái hệ thống giao dịch của mọi người, và giá nó đi lên tiếp thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta nhồi lệnh vào. Thì thay vì chúng ta chỉ vào một cái lệnh là ví dụ là 0.1 lót lúc ban đầu thôi, thì những cái lệnh sau chúng ta có thể vào thành 0.1 lót tiếp, 0.1 lót tiếp, thì tổng cái số lượng mọi người sẽ được 0.3 lót. Thì thay vì chúng ta chỉ được một cái lệnh lãi duy nhất ở cái điểm A này, chúng ta lãi được 1 đồng, thì chúng ta đến những cái điểm B này, những cái điểm C này chúng ta sẽ lãi được 0.5, nhưng lãi được 0.3, thì tổng ở đây chúng ta sẽ lãi được là 1.8.
thay vì chúng ta chỉ vào một cái entry duy nhất là cái điểm 1 như thường lệ. Đó, thì đây là cái lý do tại sao mà sử dụng đúng thì nó sẽ đem lại cái lợi nhuận rất là cao cho mọi người. Và thường như mọi người thấy ở trong tất cả những entry của mình thì mình sẽ cố gắng là mình sẽ có một cái entry đầu tiên là mình sẽ đánh lệnh như kiểu để thăm dò thị trường, tức là đánh một cái lệnh dò nhỏ nhỏ thôi. Xong sau đấy là khi mà thị trường bắt đầu đi đúng, nó bắt đầu mình vào thêm lệnh. Đó, thì đấy là cách mà mình đã tối ưu hóa được lợi nhuận và mình đã gia tăng được cái mức độ tiền lời của mình trong một cái khoảng thời gian đó không phải là dài. Đó, thì đấy là một cái mẹo nhỏ nhỏ thì mọi người có thể lưu ý giúp mình cái điểm này. Và tiếp theo cái cách giao dịch đối với cái ý tưởng này nó sẽ như thế nào, thì nó khá là đơn giản. Mình nghĩ mọi người nhìn vào cái hình này mọi người sẽ hiểu được cái ý tưởng và mọi người hiểu được cái thông tin cơ bản khi mà nó vào lệnh. Thứ nhất là mình có ví dụ ở đây là EU nó đang một cái xu hướng đi lên, Euro USD thì chúng ta sẽ vào cái lệnh mua của chúng ta như thế nào, thì chúng ta sẽ vào cái lệnh thứ nhất vào một lệnh buy, và tất nhiên rồi chúng ta sẽ luôn phải đặt stop loss, chúng ta luôn phải đặt cái take profit của chúng ta. Thì chúng ta sẽ mua một cái lệnh đầu tiên của chúng ta ở cái vị trí này, buy 1, thì chúng ta sẽ đặt stop loss của chúng ta ở vị trí số 1 này. Đó, đúng không ạ? Và sau đấy đối với cái lệnh thứ hai thì sau khi chúng ta vào cái lệnh số 1 rồi thì giá nó có thể nó chạy lên chạy xuống, nhưng mà cuối cùng là giá bắt đầu đi lên theo đúng cái dự đoán của chúng ta. Thì ở một cái vị trí nào đó trong tương lai hệ thống giao dịch báo nên đặt thêm một cái lệnh buy và đặt thêm cái stop loss nữa. Tức là sau khi chúng ta vào được một cái lệnh mua của chúng ta vị trí số 1 rồi thì với cái cách đánh của mọi người, giá nó đi lên tiếp và giá nó có thể nó sẽ báo chúng ta biết là cái điều này chúng ta có thể vào được một cái lệnh mua số 2 rồi. Đó, thì mọi người có thể hỏi mình là vậy cái hệ thống giao dịch nào nó làm được cái điều đó. Thì ở trên YouTube của mình, trên YouTube của Em Forex thì mọi người có thể thấy là mình đã có rất nhiều cái hệ thống giao dịch khác nhau và mọi người có thể xem được ở playlist là những cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh. Thì đối với từng cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh thì nó sẽ gợi ý cho mọi người từng cái entry nó khác nhau, nó sẽ hiện ra như thế nào. Ví dụ mọi người đánh phương pháp scalp này thì nó sẽ hiện ra cái entry như thế nào. Mọi người đánh string sử dụng Ichimoku, sử dụng MACD, sử dụng đến Heikin thì nó sẽ hiện ra như thế nào. Thì tất cả ở trong cái danh sách phát đó mọi người có thể vào mọi người xem và mọi người chọn cho mình cái phương pháp phù hợp. Thì ví dụ mọi người chọn cái phương pháp đánh với cái Heikin và với cái Mei Ichi thì sau khi là mọi người mở được cái lệnh buy đầu tiên thì tiếp tục giá bắt đầu chạy và hệ thống nó bắt đầu chỉ ra cho mọi người là chúng ta có thể vào được cái lệnh mua ở vị trí số 2 với cái hệ thống đó, hoặc là với cái hệ thống khác nó chỉ cho chúng ta có thể vào được với lệnh mua vị trí số 2. Thì ngay lập tức chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta di chuyển stop loss của cái lệnh thứ nhất và đặt vào stop loss của lệnh thứ hai. Đó, tức là sao? Đó là chúng ta sẽ mở cái lệnh mua số 2 của chúng ta ở đây và chúng ta đặt cái stop loss của lệnh số 2 ở đây. Đó, thì ngay lập tức chúng ta sẽ di chuyển cái stop loss của cái lệnh số 1 của chúng ta lên cái vị trí stop loss của lệnh số 2 này. Đó, thì khi này cái lệnh thứ hai chúng ta nó sẽ chịu rủi ro là chúng ta có thể là giá nó chạy ngược thì chúng ta có thể lỗ cái lệnh số 2. Nhưng cái lệnh của chúng ta là chúng ta sẽ không bị lỗ mà chúng ta đang có lãi rồi. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta mua ở cái điểm A này thì lúc đầu chúng ta đặt stop loss ở điểm B này thì nó sẽ bị lỗ mất một cái đoạn này, đúng không ạ? Nhưng khi mà giá nó chạy lên chúng ta mua ở cái điểm số 2 rồi thì chúng ta có thể thấy là nó di chuyển điểm stop loss lên chúng ta điểm C thì cái điểm này nó sẽ là còn cho chúng ta một lợi nhuận nhất định. Đó, và nếu mà cái lệnh thứ hai nó đi ngược lại và nó làm cho nó hit stop loss thì chúng ta vẫn còn cái lệnh số 1 thì nó cao hơn được cái phần lỗ của lệnh số 2. Thì như thế chúng ta gọi là lệnh số 2 chúng ta chịu rủi ro và cái lệnh đầu tiên chúng ta rủi ro gần như là bằng không. Đó, và tiếp theo nó cứ lệnh thứ ba chúng ta sẽ như thế nào? Lệnh thứ ba chúng ta sẽ vào cái lệnh mua thì cũng phải là stop loss. Đó, và chúng ta đặt thêm cái stop loss của lệnh 1 và lệnh thứ hai lên cái stop loss của lệnh thứ ba. Ở đây nó là như này, lệnh 1 chúng ta ở đây, stop loss của lệnh 1 chúng ta đầu tiên ở đây, lệnh 2 ở đây, stop loss lệnh 2 ở đây. Nhưng sau khi chúng ta mua được cái lệnh số 3 ở đây thì chúng ta đẩy cái stop loss của lệnh 1 lên đây, đẩy stop loss của lệnh thứ hai lên đây. Thì ở đây chúng ta để thấy hoàn toàn là gì? Lệnh số 1 nó hoàn toàn không phải chịu rủi ro và nó sẽ đem lại cho chúng ta lợi nhuận. Lệnh số 2 đem lại cho chúng ta lợi nhuận. Chỉ có lệnh số 3 duy nhất lúc đấy nó sẽ chịu rủi ro thôi. Đó. Nhưng khi mà chúng ta có hai cái lệnh dưới chúng ta nó có lãi và đủ cover cho cái lệnh số 3 rồi thì gần như cái lệnh số 3 nó sẽ không phải là một cái rủi ro gì cả trên tổng cái số lệnh các bạn vào. Đó, thì đây là những cái bước đơn giản và những cái ý tưởng để cho mọi người hình dung được là cái hệ thống giao dịch kim tự tháp hoặc bậc thang này nó sẽ làm như thế nào và nó để xảy ra như thế nào. Và một cái điểm rất là quan trọng đó là gì? Không bao giờ được tăng cái khối lượng ngoại lệ.
đó, giữ nguyên khối lượng vào lệnh như cái đầu tiên. Bởi vì sao không được tăng khối lượng vào lệnh? Bởi vì nếu mà những cái lệnh sau mà mọi người gia tăng cái khối lượng vào lệnh nhiều hơn thì cái lệnh sau khi mà hit stop loss nó sẽ bằng hoặc nó sẽ hơn những cái lệnh ban đầu. Ví dụ cái lệnh A của mọi người vào là 0.1, lệnh B mọi người vào là 0.2, lệnh C mọi người vào 0.5. Thì khi mà cái lệnh C tức là lệnh 0.5 mọi người hit stop loss thì có thể nó sẽ ăn luôn cái stop loss, nó sẽ ăn luôn cái phần lãi của cái lệnh C. Thì coi như là tổng cái deal này mọi người có thể là hòa hoặc mọi người bị lỗ. Nhưng nếu mọi người vào với cái khối lượng rất là bài bản 0.1 với lệnh A, lệnh B cũng là 0.1 và lệnh C nó cũng là 0.1. Thì trong trường hợp lệnh C này nó fail, nó bị lỗ thì chúng ta vẫn còn cái lệnh 1 và lệnh 2 này, lệnh A và lệnh B này để có mức lãi nó sẽ đủ cover cho toàn bộ cái mức độ tổng cái tiền lời chúng ta. Đó. Thì đây là cái ý tưởng cơ bản và cái ý tưởng rất là nền tảng khi mà mọi người muốn học và mọi người muốn biết về nhồi lệnh như thế nào thì mọi người phải nắm chắc được những ý tưởng như trên. Và mình sẽ chỉ ra cho mọi người là cái ưu điểm của cái phương pháp nhồi lệnh nó sẽ là như thế nào. Đó là thu lại được nhiều lợi nhuận hơn và ít rủi ro hơn. Cái điều này là điều chắc chắn khi mà mình đã vừa chỉ ra cho mọi người rồi là chúng ta có entry tốt, chúng ta nhiều entry thì cái lợi nhuận chúng ta sẽ tăng lên và cái rủi ro chúng ta sẽ được giảm thiểu và sẽ được cover bởi cái cách chúng ta di chuyển stop loss của chúng ta lên liên tục. Đó, nó sẽ đảm bảo cho cái mức stop loss của chúng ta luôn được an toàn và cái tổng lệnh chúng ta sẽ luôn có khả năng sẽ có lãi. Vậy thì cái nhược điểm của phương pháp này đó là gì? Nhược điểm của nó không thể áp dụng vào tất cả các giao dịch vì sẽ có lúc thị trường thay đổi hoặc hệ thống giao dịch chỉ đã tín nhiệm chúng ta vào lệnh. Đó, bởi vì rõ ràng là có thể chúng ta vào cái lệnh đầu tiên xong thì thị trường nó quay lại nó hit stop loss chúng ta luôn thì chúng ta sẽ không cơ hội chúng ta vào cái lệnh thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm. Và tiếp theo nữa là khi mà kể cả giá nó đi theo đúng cái dự đoán của chúng ta rồi thì cái hệ thống giao dịch hiện tại có của chúng ta, thứ nhất là chúng ta chưa đủ kinh nghiệm, hai là hệ thống giao dịch chúng ta chưa đủ phong phú thì nó không thể giúp chúng ta nhìn thêm được những cái entry nào khác. Đó, thì đấy là cái vấn đề nhược điểm tạm thời của hệ thống này. Nhưng những cái này đều có thể khắc phục được bằng cách là mọi người có thể phát triển hệ thống giao dịch của mọi người nhiều hơn, linh hoạt hơn, mở rộng hơn và cái kinh nghiệm của mọi người sau khi mọi người giao dịch trên thị trường một cách nó lâu dài thì mọi người sẽ có những cái cách nhìn cũng như là có những cái mức độ nhạy về thị trường nhất định thì mình tin chắc là cái nhược điểm này nó sẽ được khắc phục sớm thôi và nó sẽ không phải là một cái nhược điểm lớn so với mọi người. Đây là những cái kiến thức, những ý tưởng nền tảng cơ bản cho mọi người về cái phương pháp nhồi lệnh. Và trong cái video tiếp theo ở trong tuần sau mình sẽ chỉ cho mọi người cách thực chiến ở trên tài khoản của mình là mình đã nhồi lệnh như thế nào và mình đã làm như thế nào để cái cách nhồi lệnh trở nên đúng đắn và mang lại lợi nhuận cho mình rất là lớn. Thì rất mong sẽ được gặp lại mọi người trong video tuần sau của mình và đấy sẽ là một cái video rất là giá trị đối với những người mà tìm hiểu và đang muốn học như thế nào là nhồi lệnh và nhồi lệnh như thế nào là cho đúng. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Còn video tuần này chúng ta sẽ tạm dừng ở đây. Cảm ơn mọi người.